tuyệt vời. Tuyệt vời này. Sườn nhừ mà rất ngọt. Ừ nhưng mà nhừ quá là cũng ngon, nhừ vừa tới luôn. Nhừ quá nó chảy. À dạ ừ. Ham rất vừa. Anh từng ăn sườn bò một lần không to của em nó còn đinh chảy ra luôn. Cầm nó không thích mà ăn nó không sướng mồm cái này. Tuyệt vời. Cái nào của bọn em làm vừa tới. Cái này phải giới thiệu người nhà đến ăn thường xuyên.